bàn và lớp học. Bên cửa lớp học có cây bàng già tán lá xòe ra như ô xanh mướt. Bàng ghé cửa lớp nghe cô giảng bài. Mỗi buổi sớm mai quên ngày mưa nắng. Cuối tuần lớp vắng không thấy tiếng cô, không bạn vui đùa tán bàng ngơ ngác. Thứ hai chọn lại lớp học tưng bừng tán xanh vui mừng vẫy chào các